cha tôi lìa xa tôi. Bỗng một ngày cha tôi lìa bỏ cuộc đời. Cha ơi, một ngày mất cha con bơ vơ biết đi về đâu. Con gục đầu chỉ thấy đêm đen. Con gục đầu chỉ thấy đêm đen. Trọn đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con để đời con trọn kiếp mồ côi. Cha ơi, cha bỏ con, cuộc đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con không còn thấy cha. Trong căn nhà trong vắng, bỗng một ngày cha tôi lìa căn nhà này. Cha đi vào lòng đất sâu, con ngậm ngùi khóc cha nhìn cha. Con ngậm ngùi nhìn bóng cha đi, đôi dòng lệ tuôn mãi không ngơi. Cha ơi, trọn đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con để đời con trọn kiếp mồ côi. Cha ơi, cha bỏ con, cuộc đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con không còn thấy cha. Cha tôi nhìn tôi dài ngày. Cha ơi, từng ngày mất cha con dại khờ giống như trẻ thơ. Con dại khờ nhìn áng mây trôi, con gọi thầm chẳng thấy cha đâu. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con để đời con trọn kiếp mồ côi. Cha ơi, cha bỏ con, cuộc đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con không còn thấy cha. Một ngày khăn tang sầu heo hắt, khăn tang che dấu mặt người. Cha ơi, giọt lệ ướt mi, con ngồi nhìn lá rơi như thế. Con chẳng còn những tiếng khóc xưa, chỉ còn thấy thank you.
bay lắm. Được mà phải lớp chưa đâu, phải được bao nhiêu được không? 30 phân. Được chưa? Được chưa? Chúng đèn cho anh cho thêm một tí nữa. Đừng cho quài đây, người ta nhìn. Nghe thầm thứ đúng mắt, dòng thầy bắt ngủ tâm trí nơi tất cả diễn ra. Bên ngủ khắc trắng, Phật ra vị hiển thịnh Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
tiếng bùi thị yến ba quả phụ bùi thị nụ trưởng na nguyễn khắc thắng dâu nguyễn thị nhung cháu nội nguyễn khắc quy nguyễn khắc hoàng gái nguyễn thị oanh rể nguyễn ba xuân trai ngoại nguyễn ba trường trường cháu dâu ngoại nguyễn thị minh tâm cháu trai ngoại nguyễn ba sơn dâu ngoại nguyễn thị nhất vượng con gái nguyễn thị hiền con rể bùi tất cần cháu trai ngoại nguyễn xuân long cháu trai ngoại bùi tất trang bùi tất thành bùi tất đạt chắc ngoại nguyễn chồng anh chắc ngoại nguyễn ba hảo dân đại nam quốc hà nội tỉnh gian thuộc huyện hạ ngô xã hạ ngô thôn trại dưới xóm quả phụ bùi thị nụ trưởng nam nguyễn khắc thắng phục vĩ vong hồn nguyễn khắc quyên đại bản lâm sung chi nhận nguyệt thời tiền tỉnh pháp sư tiểu vũ gia sứ sứ tu thiết lễ nghi kim ngân phủ lưu đẳng vật cũ trần nhất nhất khao tiền tiên nghe hiến hương hậu ôi hiến tân lạc di tất thu chắc lễ vật văn thỉnh ngôn nai hộ pháp sư tự ngôi phục di túc nạn thượng tư tung nhất liệt quang minh hung thần tẩu tán bản thủy tiềm tiềm cất cất như đoạn ngân pháp đăng cúng hồng kim đồng dẫn lộ nguyên mật sinh đinh hậu đinh hỡi niên nhập thời sinh hưởng thất thập mỹ tuế đăng hô hợp ngọc nữ khai trương đại hãn ư đinh dậu niên thập nhị nguyệt thập bát nhật mệnh trung u a hợp huyền đại nhiếp triệu tân viên thục nguyên khắc nguyên chính hồn nai nhập thân phán nghe kinh thính khắc nguyên hợp đồng tăng nguồn nguyên đạo đẳng nguyên khắc thân hoa nguyễn thị yến nguyễn thị trọng anh nguyễn ba thảo ôi khánh đồng ngôn tài cảm từ thân cha nguyễn khắc nhân nguyên hồn chỉ vu sơn giã tùng năm hoặc hồn nam bắc hoặc hồn tồn vân thủy sơn xuyên ngưỡng trưởng biến hóa vô cùng tế độ tự sinh nhĩ hữu nguyện ân chiêm xa rơi thực thầm khiến ư quần sinh tức vô sơn hà tất căn nhân thành cổ thời triều thịnh. Triều hồn văn chi tâm nhất triều vô sinh khu tất nai nhi triều chi thị nhận kim thời nguyễn khắc nguyên ba hồn bảy vía ông ơi đâu đâu về với con với cháu chỉ tâm triệu thịnh tử sinh dị lỗ hiển an ninh bất bằng lã phật chi chiêu hồn hạt đắc linh thân chi diệu sáng hương thông tam giới dịch nhất nhất hòa hồn câu ngai lỗ dẫn kiểu thuyền phật số dẫn hương hồn nguyễn khắc nguyên giang có hoa duyên an hình hiển hiển ơi đâu đâu về đâu cành xoan chi đông năm tam triệu sơn xuyên
hào như dòng nước trôi đầu nguồn. Suốt đời vì con gian nan, ân tình đậm sâu bao nhiêu. Cha ơi cha già dấu yêu, và còn nhớ mãi những ngày tháng qua. Kỷ niệm năm nào có phải trong lòng, nhớ hoài tuổi thơ bên cha, gian khổ ngày đêm chăm lo, mong muốn con được lớn khôn. Còn nhớ những ngày ấy, những đêm trường xa lạnh, và cha nằm ôm con sưởi ấm những cành dài, nhẹ nhàng hôn con và cha khẽ nói: này con yêu ơi, con hãy nhớ, hãy nhớ lời cha sống cho nên người. Và con ơi chớ bao giờ dối gian, nghèo thì cho sách sách sao cho thơ. Những lời của cha năm xưa con nguyện ghi sâu trong tim. Cha ơi cha già dấu còn nhớ mãi những ngày tháng qua. Kỷ niệm năm nào có phải trong lòng, nhớ hoài tuổi thơ bên cha, gian khổ ngày đêm chăm lo, mong muốn con được lớn. Còn nhớ những ngày ấy, những đêm trường xa lạnh, và cha nằm ôm con sưởi ấm những cành dài, nhẹ nhàng hôn con và cha khẽ nói: này con yêu ơi, con hãy nhớ, con ơi chớ bao giờ dối gian. Nghèo thì cho sách, sách sao cho thơ. Những lời của cha năm xưa con nguyện ghi sâu trong tim. Cha ơi cha già dấu, những lời của cha năm xưa con nguyện ghi sâu trong tim. Cha ơi cha già dấu yêu, những lời của cha năm xưa con nguyện ghi sâu trong tim. Cha ơi cha. Thank you.
người làm nguyện. Hôm nay tôi rất là buồn được tin biết trong trong quả về nhà chưa một là chi hội mà đã tách riêng ra là từ cái chi hội một cũ này với cái tình cảm chung của người cao tuổi. Hôm nay tôi đại diện cho tất cả các cụ chi hội một người cao tuổi có nén hương thơm với cái tấm lòng đến đây để chia buồn của gia đình và tiễn đưa cùng người thân yêu về tiền về ăn về cùng về tiền nhớ một phút bắt đầu kính thưa các cụ các ông các bà của trong hội người cao tuổi hội chi hội một thay mặt gia đình chúng tôi xin chân thành cảm ơn sự quan tâm của đối tất cả các cụ các ông các bà của chi hội một đã đến thăm viếng và những chia buồn cùng gia đình chúng tôi trước vong hồn của ông Nguyễn Văn Nguyên. Chúng tôi xin chân thành cảm ơn tất cả các cụ các bà đã đến báo lòng về thăm viếng của gia đình tôi. Xin mời tất cả các cụ của các ông bà ta ngồi ở trong lớp xin chân thành cảm ơn. Tin cùng với các quyền 250
đến cửa Phật. Chúng tôi, ngài Hiền Di Đồng ở nước khác, trước khi ra, xin gửi lời chia buồn tới toàn thể gia quyến. Chúng tôi xin thắp một tuần nam thiên quan đầu của bộ để tỏ lòng thương nhớ người con trai của dòng họ Nguyễn Khắc đã ra đi, ra đi về nơi bồng lái thiên cầm, ra đi về nơi chín suối thượng ngàn, ra đi về với tổ tiên, về với mẹ hiền cái túc túc phương xa. Sau đây chúng tôi xin thắp viếng hương hồn của cụ trước khi đưa cụ về nơi an nghỉ cuối cùng ngàn thu vĩnh biệt. Cốt làm lễ bắt đầu. Phật đại biện đã chuẩn bị, xin mời các cổ công các bạn an toàn là bạn sơ nước sơ chầu để chuyên chia sẻ lỗi buồn thương mất mát này cùng với gia tăng, xin được trân trọng cảm ơn. Từng cơn gió chút lắm
gió chiều thu, mình tôi bước đi trong bồi hồi. Mây lững lờ trôi, đưa hồn tôi về chốn xa xôi. Hoàng hôn buông xuống, niềm nhớ thương dâng lên với đầy. Hình bóng cha bao la chan hòa, âm thầm cùng con tháng năm. Ơn nghĩa tình cha như núi Thái Sơn cao vời vợi. Ơn nghĩa tình cha như đại dương sóng nước mênh mông. Người là lẽ sống, là ánh trăng sao soi đêm trường, là đuốc thiêng đưa con trên đường, ra rào nguồn suối yêu thương. Từ khi thơ bé cha đã dạy dỗ nuôi nấng không quan ngày đêm, rồi khi con lớn cha đã dìu dắt từng bước con đi vào đời. Cha cho con bao điều, hy sinh cho con nhiều, mong cho con nên người sáng tương lai. Lời cha yêu dấu cương quyết con vẫn ghi nhớ không thể nào quên. Tình cha yêu dấu tha thiết con mãi ghi khắc trong tim bao ngày. Công ơn cha cao dày, yêu thương cha vô vàn, biết lấy chi đáp đền ơn nghĩa tình cha. Trong gió chiều thu, mình tôi bước đi trong bồi hồi. Mây lững lờ trôi, đưa hồn tôi về chốn xa xôi. Hoàng hôn buông xuống, niềm nhớ thương dâng lên với đầy. Hình bóng cha bao la chan hòa, âm thầm cùng con tháng năm. Ơn nghĩa tình cha như núi Thái Sơn cao vời vợi. Ơn nghĩa tình cha như đại dương sóng nước mênh mông. Người là lẽ sống, là ánh trăng sao soi đêm trường, là đuốc thiêng đưa con trên đường, ra rào nguồn suối yêu. Từ khi thơ bé cha đã dạy dỗ nuôi nấng không quan ngày đêm, rồi khi con lớn cha đã dìu dắt từng bước con đi vào đời. Cha cho con bao điều, hy sinh cho con nhiều, mong cho con nên người sáng tương lai. Lời cha yêu dấu cương quyết con vẫn ghi nhớ không thể nào quên. Tình cha yêu dấu tha thiết con mãi ghi khắc trong tim bao ngày. Công ơn cha cao dày, yêu thương cha vô vàn, biết lấy chi đáp đền ơn nghĩa tình cha. Đời sống sung túc huy hoàng. Trong gió chiều thu, mình tôi bước đi trong bồi hồi. Mây lững lờ trôi, đưa hồn tôi về chốn xa xôi. Hoàng hôn buông xuống, niềm nhớ thương dâng lên với đầy. Hình bóng cha bao la chan hòa, âm thầm cùng con tháng năm. Ơn nghĩa tình cha như núi Thái Sơn cao vời vợi. Ơn nghĩa tình cha như đại dương sóng nước mênh mông. Người là lẽ sống, là ánh trăng sao soi đêm trường,
là đuốc thiêng đưa con trên đường ra rào nguồn suối yêu thương. Từ khi thơ bé cha đã dạy dỗ nuôi nấng không quan ngày đêm, rồi khi con lớn cha đã dìu dắt từng bước con đi vào đời. Cha cho con bao điều, hy sinh cho con nhiều, mong cho con nên người sáng tương lai. Lời cha yêu dấu cứ quyết con vẫn ghi nhớ không thể nào quên. Tình cha yêu dấu tha thiết con mãi ghi khắc trong tim bao ngày. Công ơn cha cao dày, yêu thương cha vô vàn, biết lấy chi đáp đền ơn nghĩa tình cha. Từ khi thơ bé cha đã dạy dỗ nuôi nấng không quan ngày đêm, rồi khi con lớn cha đã dìu dắt từng bước con đi vào đời. Cha cho con bao điều, hy sinh cho con nhiều, mong cho con nên người sáng tương lai. Lời cha yêu dấu cứ quyết con vẫn ghi nhớ không thể nào quên. Tình cha yêu dấu tha thiết con mãi ghi khắc trong tim bao ngày. Công ơn cha cao dày, yêu thương cha vô vàn, biết lấy chi đáp đền ơn. Giờ này đã tiến vào bản lễ tang là lễ thắp viếng đến từ tập thể câu lạc bộ bóng chuyền đồng nghĩa viếng là triều hội phụ nữ. Vâng, xin được trân trọng kính mời các bạn vào lễ thắp nhang kính viếng. Thưa các cụ ông, các cụ bà cùng toàn thể gia quyến, hôm nay được tin cụ 250 về với tổ tiên nơi vinh hằng, chúng tôi đại diện cho triều hội phụ nữ của ta cùng với đội bóng chuyền hơi của ta có vòng hoa tươi cùng nén nhang thơ đến chia buồn sâu sắc cùng với gia đình, và chúng tôi có lời cầu chúc cho hồn cụ về nơi chư suối được chiêu sinh thịnh độ. Một phút mặc niệm bắt đầu. Vòng hoa phương tiện đã trôi qua. Xin được chân thành đáp cảm ơn quý đoàn, mời quý đoàn đại biểu trưởng là bạn Sơn Đức Xuân Châu đều xin chia sẻ nỗi buồn thương mất mát này cùng với gia đình. Xin được trân trọng cảm ơn. Thơ bé mẹ đã đi xa, mình cha lặng lẽ âm thầm nuôi con. Những đêm mưa gió tới bời, tiếng con thơ khóc ra rời, đau đớn lòng cha nước mắt rơi. Đời cha sương gió nuôi lớn khôn con, một chiều mưa rơi ân cần cha nói. Con nơi hay sống nên người, mất đi cha cũng mỉm cười khi một mình con bước trong đời. Lời cha dạy dỗ con nguyện ghi suốt cuộc đời, dẫu qua ngàn năm vẫn không quên. Cha ơi, cha ơi, cha là muôn ánh sao trời, soi dọi con suốt cuộc đời.
rồi con khôn lớn cha cũng ra đi. Từng lời cha nói như còn đâu đây. Cha ơi con đã nên người, phương xa cha có mỉm cười. Ân tình cha con nhớ muôn đời. Cha sương gió nuôi lớn khôn con, một chiều mưa rơi ân cần cha nói. Con ơi hãy sống nên người, mất đi cha cũng mỉm cười khi một mình con bước trong đời. Lời cha dạy dỗ con nguyện ghi suốt cuộc đời, dẫu qua ngàn năm vẫn không quên. Cha ơi, cha ơi, cha là muôn ánh sao trời, soi dọi con suốt cuộc đời. Con khôn lớn cha cũng ra đi. Từng lời cha nói như còn đâu đây. Cha ơi con đã nên người, phương xa cha có mỉm cười. Ân tình cha con nhớ muôn đời. Cha ơi con đã nên người, phương xa cha có mỉm cười. Ân tình cha con nhớ muôn. Chiến binh của
cùng dân cư tòa. Thay mặt cho gia đình, chúng tôi xin chân thành cảm ơn sự quan tâm có mặt của các cụ, các ông, các bà, các đồng chí trong hội cựu chiến binh của khu một đã tiến hành làm lễ cho em tôi là Nguyễn Khắc Quyên. Chúng tôi vô cùng cảm xúc sự quan tâm của lãnh đạo cục dân cư số 2, sự quan tâm của các ngành, các đoàn thể đã làm lễ trước vong linh của em tôi là Nguyễn Khắc Quyên. Chúng tôi xin chân thành cảm ơn sự quan tâm chỉ đạo và sự có mặt của các vị đại biểu. Chúng tôi thay mặt gia đình xin chân thành cảm ơn. Xin kính mời tất cả các bộ phong các bà và các đồng chí hội cựu chiến binh sang để ăn chồng trong nước chia buồn cùng gia đình. Chỉ yên lòng khi ở cả
cha. Tháng năm qua con không hề quên kỷ niệm. Bên ánh đèn cha kèm con học mỗi đêm. Bởi có cha con vững vàng tiến lên. Mồ hôi cha đã đầm ướt luôn cày. Nay con lớn lên bên mây, mình cha chiếc bóng bên đời của anh. Tình thương cha rộng lớn vô bờ. Con vẫn hô trong tiếng mẹ âu ơ. Trong ca dao có cánh cò ấp ủ. Chỉ yên lòng khi ở cạnh bên cha. Tháng năm qua con không hề quên kỷ niệm. Bên ánh đèn cha kèm con học mỗi đêm. Bởi có cha con vững vàng tiến lên. Mồ hôi cha đã đầm ướt kính thưa toàn thể các cụ, các ông, các bà, các anh, các chị trong toàn thể gia đình, kính thưa trong ban tổ chức nghi lễ của ta, kính thưa các ông bà lãnh đạo của trong khu dân cư, kính thưa tất cả các cụ, các bà trong tổ các đoàn thể, thưa các đồng chí hội cựu chiến binh của đồng chí Nguyễn Văn Vương. Thay mặt gia đình tôi có mấy lời như sau. Ông Nguyễn Văn Vương là gia tôi trong quá trình ốm đau, gia đình chúng tôi cũng đã chăm sóc các con các cháu chăm lo đầy đủ, nhưng do bệnh tình quá nặng ông đã mất rồi. 7 giờ ngày 18 tháng chạp âm lịch
giờ phút quan đã được các vị sự chăm sóc bỏ đối với tất cả các ông các bà, sự quan tâm bỏ đối với các ngành đoàn thể đã làm lễ cho cụ. Đến giờ trong gia đình chúng tôi cũng như vị là rất cảm ơn sự quan tâm chăm sóc của các đoàn thể đối với trong cụ dân cư cũng như là trong toàn xã. Thay mặt cho gia đình chúng tôi xin chân thành cảm ơn sự quan tâm của đối với tất cả đoàn thể và lãnh đạo của địa phương. Giờ phút này thì cũng đã đến giờ chúng tôi như vậy là xin chân thành cảm ơn đối với tất cả. Trước khi đưa ông về nơi an nghỉ cuối cùng và sau khi đưa cụ Huyên về nơi an nghỉ cuối cùng thì chúng tôi gia đình chúng tôi xin mời tất cả các cụ, các ông, các bà, các cháu trong gia đình cũng như tất cả các bạn bè thân thiết xa gần trở lại với gia đình ăn cơm lương chiều buồn cùng với gia đình chúng tôi. Thay mặt với gia đình một lần nữa chúng tôi xin chân thành cảm ơn sự quan tâm của đối với tất cả mọi người, xin chân thành cảm ơn. Thay mặt cho gia đình xem xét những vấn đề gì còn kiến quyết thì cũng thứ lỗi cho gia đình chúng tôi vì việc tham gia vui lỗi. Giờ phút đưa băng của cụ Nguyễn Khắc Huyên bắt đầu. Thank you.
tiễn biệt xin được bắt đầu làm việc. Kính thưa Hương Hồ, cụ Nguyễn Khắc Nguyên, kính thưa gia đình tang chủ cùng các vị quý khách, thay mặt các tập thể, cán bộ, công nhân viên Đài Báo Tân Vĩnh Hằng, chúng tôi xin được gửi lời chia buồn sâu sắc nhất tới toàn thể gia đình tang chủ, được cùng sẻ chia và nói lên nỗi niềm tiếc thương, lòng kính yêu vô hạn trước linh cữu của cụ. Xin cầu chúc cụ an giấc lạc thù, linh hồn ân cửu nguyên được đến du tiên cảnh. Vĩnh biệt cụ, xin đề nghị tất cả chúng ta kính cẩn nghiêng mình dành một phút cúi đầu tiễn biệt cụ. Phút mặc niệm bắt đầu. Cứu để tiễn biệt cụ lần cuối, xin kính mời gia đình đi một vòng. Cuối cùng, ban tổ chức xin kính mời toàn thể gia đình tạm biệt cùng các vị quý khách hướng về lễ quả linh cứu để cùng nhau theo dõi lễ di hạn liên quan nước vụ và đảng hóa thân với nhau. Xin kính mời. Thank you.
Nam mô A Di Đà Phật. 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 Nam mô A Di Đà Phật.
ơn cha như Thái Sơn cao bao tầng, ngoài tí cương quyết mà lòng thương mến. Ơn cha như đuốc cao soi trên đường, đuốc soi tâm hồn dắt con tìm hướng. Ơn cha như bóng cây xanh trên ngàn, tình cha tha thiết, lòng cha âu yếm. Ơn cha như mái hiên che nắng trường, gió mưa xa gần, nắng mưa không sơn. Nào những khi còn buồn, người đến bên vô vẻ, bàn tay xoa trên mái tóc mến thương. Cha khuyên con trong những khi sai lầm, thì còn bàn tay cương quyết nào hơn. Ơn cha như nắng soi trên cuộc đời, người cho ánh sáng, người cho lẽ sống. Ơn cha hai tiếng yêu thương vô vàn sẽ không phai tàn với bao năm trường. Nào những khi còn buồn, người đến bên vô vẻ, bàn tay xoa trên mái tóc mến thương. Đôi lúc cha khuyên con trong những khi sai lầm, thì còn bàn tay cương quyết nào hơn. Ơn cha như nắng soi trên cuộc đời, người cho ánh sáng, người cho lẽ sống. Ơn cha hai tiếng thương yêu vô vàn sẽ không phai tàn với bao năm trường. Trong nguồn chảy